So today's I just transferred the slide related to the section 3 and section 4. And in section 3 is financing, section 4 is investment. But as I said before, it's better that we starting with the investment decision. So after we evaluate the investment decision, it's easier for us to find the option for financing. Yeah, it's like that. So we start with the section 4, right? Investment. Yeah, yesterday we said that we have a lot of options for investment, right? And when we see in the balances of the company, for example, the Vietnamese company, we see that they have the internal investment and external investment, right? The internal investment that they operate by themselves, and the external investment means that they transfer the money to the other entity, and the other entity will operate the funds and give back the benefits for the company, right? So and also in the balance sheet, you see that the company is not have only the long-term investment, but they also have the short-term investment. And in the short-term investment, we for the financial investment, we have the marketable security. Marketable securities means that we have to analyze the trading every day and make the financial make the investment decision. And based on that, we can get some benefit from the trading, right? Okay, so now we let I remind you about the balances. Okay, this one, right? Yesterday we had this one. So this one is the investment of the company, right? So I add everything. But extend it. Investment of the company, right? And now, from now on, related to the short-term investment, we call it the speculation. Speculation is mean we try to catch the opportunity and we trading for the benefits. Speculation. Speculation is a short-term investment, and we take the opportunity of the moving price of investment, so we can get the benefits. And now we see what the firm they invest for the investment. They have the short-term investment, and here you can see some short-term internal investments like the inventories, account receivables, but we don't need to care about that because the cash or the account receivables or the inventory is ensured or funded by the working capital. So we didn't talk about the investment of the short-term internal assets. And so for the short-term investment, we will focus on this one. This one is the short-term investment in financing, and we call it the marketable security, right? And so it's one of the first one. We have the speculations of the short-term financial investment. Okay, and for the long-term investment, what the firm need to know, need to invest. They need to invest in this one, and this one is a fixed asset investment. And the fixed asset investment, normally they set up the investment in terms of project, you know.
project, investment project. And for the investment project, we have some criteria for making the decision related to the project investment. For example, we have the NPV, IRR, and payback period. Maybe some of you know about that, right? Because this technique is very popular in all the enterprise. Yeah, this one is a investment project. And we call this one is the capital budgeting. Yeah, it's okay. So it's been that this one is capital budgeting. This one is the short-term financial investment by the speculation. So the technique we apply is a technical analysis. Yeah, technical analysis, capital budgeting, right? And for the long-term financial investment, here, we have investment is a sub-company, investment in the associated company, right? And we contribute to the capital to some organization. So for this one, we do the M&A project. M&A project is in the merger and acquisition, right? We buy some company, right? It's a merger and acquisition. And so the technique we apply here is the firm valuation. Because we decided to buy the company, so we have to evaluate the value of the company, and based on that, we negotiate to buy the company, right? And this one, the next technique is a firm valuation. But we also have the capital contribution in some organization. So it means that we buy the stock buying, right? Stock buying. So we have some criteria for making this kind of investment, like DTM or the FE multipliers. Yeah, the two techniques, right? And so it means that this one is the investment of the firm, right? And I will try to help you to understand about the techniques applied for making the investment decision. Okay. Now review again. We see the investment of Vietnamese, right? For the short terms, like the case here, the case here, right? Account receivable here and inventory. We no need to care about the investment because this asset is funded by working capital. Working capital is mean that we reserve some capital for daily operation, right? This one is the reserve fund for daily operation. So that's why we no need to do anything related to investment of this kind of assets. For the short-term asset here, we just have to take care about the short-term financial investment only, right? We just care about this one, and we will apply the technical analysis to make the investment decision. Okay, and for the long terms, we have to think about the long-term assets investment here, and we will apply the capital budgeting techniques. It means that we will apply the NPV, IRR, and payback period criteria for making the investment decision, right? And for the long-term financial investment, if we buy some company or we contribute a lot of fund for some company, because it's the M&As, merger and acquisition, take over some company, right? So we will apply the firm valuation techniques to make the decision related to buy some company. And for the normal capital contribution, we will normally we will buy the stock, right? We buy the stock, or we buy the bond, right? Buy the bond.
So in such case, we will apply the DDM, dividend discount models, the PE multipliers, and yesterday we know that we also have the P, B, and PS, right? Price per share and price per book value. We also can apply this one, multipliers to evaluate the stock value, but with normally it's very special one because for the price to book value we apply for the financial company, and for the price to sell we apply for the commerce company. So in such case, normally we just focus on PEs only. The PE can be applied for every company, so it's easier for you to use this criteria for making the decision related to the buying stock. And for the bond, we will have the technique related to the bond investment, and normally they use the yield or yen to call or yen to maturity. Okay, so it means that we have a lot of work to do, right? Okay, we need to consider the technical analysis. We have to consider the capital budgeting, firm valuations in terms of the free cash flow for firm or free cash flow for equity models, and we also have to understand the DDMs or PE multipliers, and also for the bond valuations. A lot of things to do, right? And I hope that in today's, it's very lucky if we can go overthink today, but I'm not sure at all because we have a lot of work to do. And the more concern is that I hope that you can understand it. Yeah, it's very special one. Okay. Now, before we go to very details, like we have to fighting. So if you have any questions, please ask me before I starting my contents, right? Now, okay, now move on to section 4. Section 3, we will follow by section 4, maybe in the next week, right? We will talk about the financing. And this one, so yesterday we talked about the investment decision, right? All things related to the risk and returns and the risk premiums. So it's a key criteria for making the investment. That's why today I will start with the section 4 first. You see that? This one, right? I cannot see it. Okay, yeah, this one. Okay, we'll start with the investment first. Okay, now we start with the speculation. Section 4. Yeah. So for the investment, we said that we try to make the investment related based on the required returns. If the investment can have a higher return than our expected, so we decided to invest. It's like that. Okay, so it means that the two things we have to consider. The first one, what is our expectation about the return, and the second one, how the investment can generate it for us. And in the long-term investment, they talk so much about the timing of the cash flow that we can get back from the investment. Yeah, they talk a lot about that. But for the first one is a speculation. The speculation is mean that very, very short-term trading. Very, very short-term, right? Very short-term because our investment period is maybe for few days only. And we based on the trading and we make the decision, and maybe we just buy it, but we also sell it very quickly to get the benefits. So for the technical analysis is mean that the analysis based on the historical data, right? Historical data, so the trading data in the past. So based on the information in the past, we draw the chart. In the year 2001, when I come back and starting teaching the stock valuation, in Vietnam we don't have the stock market yet, even we starting from the 2000, but it's officially operate in the 2005. So in such case, we don't have any support from the website of the investor, and we have to draw by papers and draw by the Excel
and it's very, very complicated, but now we're very convenient for the investor. And based on the historical charts, they draw some charts, and they also develop some indicators. And based on the indicator and charts, it's help investor make a decision. Okay. And normally, when we see a lot of charts and indicators here, I didn't show you later. I will show you very big pictures of the product, so we don't worry about the clearance of these pictures. This one is the price, actual price. This one is the trading volume, right? And this one is the indicators. So it means that in the charts you will see the charts, and we also see some indicator related to the price and the volume. Yeah. For example, here I have the MACD. MACD is moving average conversion and diversion. It means that they try to find difference between the two moving average. They have a short-term moving average and a long-term moving average. And based on the difference between two moving average, they can see the signal for buying or selling. Okay, and the first one is the MACD. Later I will have it to calculate this one. And the second one is related to this one is the price indicator, price by indicator. And this one is the volume indicator. This one is the money flow index. Money flow index is mean that the money flow of investor, they go to the markets or they go out of the market. It's like that. So we have the money flow index here. It is up. It means that a lot of investors they come to the market. But it is down. It means that a lot of investors they exit the market. It's like that. And the other is the price by indicator, and in the price by indicator is the relative strength index. Relative strength index. It means that they make the calculation of the numbers of increased days divided by the number of decreased days. Yeah, it's like that. So we have this one is like the price fluctuation, price oscillator. It means that it's fluctuation of the price movement. It's like that. So based on that, we will. So you see here, this is some indicator. It's helpful to understand the trend line of the price and the moving tendencies and the price patterns, and we can try to see the circle. Because the technical analysis they said that if what happened in the past maybe happen now. Yeah, it's like that. So that's why the old analysis is based on the past paper. Past data. And this one is the four kinds of indicators, very, very simple one. So but have the investor can be quickly make the investment. Okay, and this one. So now we go to the details, right? Detail, not inside only, right? Now let's see. I will try to be very, very lawyers with this website. You stop at the end, right? Okay. This one, just it's better to. So it's very easy if the group member in the class you have the company by for yourself, so you can practice it directly. Now normally I have loyalty with the Vietnamese rate. And when the video you see the technical analysis, okay, technical analysis, it means that the modules of the website they prepare all the analysis already. Yeah, this one is the price of the stock, new stock. Okay, this one the original one, and you see here is the volume and the volumes and the price, right? The volume and the price. The volume is red. The red means that this day they face a degree of the price, and this day they have the
bigger increase tendencies of the price. Yeah, green and red, right? And the second thing that you will see, this one is the candle, right? This is a candle. We have the two stick here. Is the mean price, and this one is the mark price within a days. And if the price decrease, so it means that this one the open price and this one the close price. And if this one increase day, so it means that the mean is the mark, and this one the open price, and this one the close price. Okay. So if we see the length of the main part is longer, so it's very long, so it means that the price within a day is very fluctuate. But if it's very small one like this one, it's not so fluctuate. Okay? This one is a very original. So when you see this kind of thing, you see that this one is trading volumes, and the trading volume in this period is not stable like this one. And the question here is that what will be the price in the next day? Because we make the speculation analysis, it means that we decided to buy or not in the next day, right? So we need to focus about the price here, right? Price here. So don't worry about the others. Just focus on this one only. But we need to see the volume here. The volume here, this one is like the chance. It's not the same with this chance. So it means that here is another cycle, another periods of analysis. We cannot apply the price movement here to forecast for the price here. Just focus on these portions only. We call this one the stable value trading. So we decided to apply these periods to forecast the net price. Because we need to forecast the how to say, like the lower the lower boundary and the higher boundary of the price fluctuation. So based on that, we can forecast the next day the price is in the high levels or the low level, because we have the range already. So the range can be estimated with, we can see the stable trading volume in the recent periods. So for such case, we can confidently say that, okay, I will focus on these periods only. We didn't focus on this period, just like that. Okay, so now we add some indicator. Right? And we have indicator here. So normally we want to know about the price fluctuation. It fluctuation or not? Because the speculation is mean that we try to see the more price fluctuate and the more benefit we can get. So that's why we're so concerned about the fluctuation of the price. And that's why we apply the Bollinger Band. Bollinger Band is also explain the price fluctuation. However, it visualize, not an indicator, is a visualize. So it means that if the range of the band is opening, so it means that the price is now, the moving the price is more fluctuated. But if it's narrowed down, so it means that the price fluctuation is reduced. The more fluctuated, the more opportunity for speculation. So in such case, you see that in this stage, right? In this stage, the price very fluctuate. But up to now, it's not so fluctuate. It means that the speculation opportunity may be expired already. Maybe only, we don't know it yet, right? Maybe only, and now, but when you see this one, it's not so closing. So in such case, maybe we take some small opportunity here, still okay. But depend on our preference. For example, here we have this one with the 66,000.
and this one is 69,000, just 66, 69, 3,000 difference only. Yeah, so if you feel happy with this, okay, come on. But if not, okay, just see only, right? Only 3,000 difference between the high lowest and high values only. Okay? So this one is a Bollinger Band. It means that we see the price fluctuation and speculation opportunity. Okay? And the second indicator is MACD, because we want to see the opportunity for for buying or selling. So the MACD is like the calculation for to see the buying and selling signal. And here we have the two lines. This one is the blue one. The blue one is the short-term moving average, MA, short-term MA. And you see the 12 and the 226. It means that this one is the moving average within 12 days. And the red one is the moving average of within 26 days. So if the moving average of the 12 days is above of the red one, so it means that the price is go up, because the average value within 12 days is higher than average value within 26 days. So it means that the price totally go up. But if the blue is go down and cut the red one and go to the under the red one, so it means that the price is now going down. So if the price, this one, the price go up, cut it here, and go up again, go up, continuously go up. So it means that this one is the signal for buying. But if the price is very, very high here, but now it reduce, right? It cut and go down to the red line. So it's selling. So this one buying, selling, buying, selling, buying, right? Selling, buying, selling, buying. Selling. This one is selling, buying, selling, right? So in the future, they always see the movement, relation movement between the two lines. And if the two lines is nearly go to close, the time for trading, okay? MACD. And the next one is the one we think, but sometimes we are cheated. Cheated because okay, it has a tendency like that, but the trading volume is very, very small. Maybe some investors, they just have the very small orders of trading, but they can and set the price of in the order is the selling price. So it means that the market price maybe go up, but the trading volume is very small. So this trading is not reliable for us to base on the information to make the investment decision. So that's why we have to see how the investor they behave with the trading, right? So we add one more is the money flow index. The money flow index means that the behavior of the investor, right? Money flow index. If the money flow is go up, the investor is come in market. But if it go out, it means they sell the stock and they go out. So we see here, we see that this one is in the past, a lot of investors they sell the stock. They sell the stock. And now it's a little bit up, right? We have here, because some new investors they go into market, then trading, just only few only. So and you see that the increase here, but it's not strong enough, because you see here we have this one, the rate of 100%, and here we have 80% of the movement is in this range, and 100% in this range. So if
the behavior of the investor is just here. It's not achieved in the middle line. So it's been only few of them only. It's not strong enough to be sure that the price, to be sure that the investor that they are coming. So they also cannot sure about in the next day the price is up or not. So to be sure that we need to consider this one is the middle line and then up to the upper rate, not in the down rate like that. So it's safer. But if you are the investor who like the high returns, maybe you take the opportunity to buy now. It's like that. Okay? Because you see the tendency and you accept the risks. So maybe it's up here, but maybe it's down here. Yeah. It depends on the investor. Yeah. And the last one, relative strength index. Okay, this one relative strength index here. Okay. They talk about the number of degree days within a week. And you see that here is a little up. It means that the number of day degree is higher than the number of day increase. Okay. So it means that this tendency is not so clear yet. Now we go to detail to clarify the price range. And price range, so price range here is not so clear. We see that this one is the Paris, and we need to know that the tendency of investor. Normally the range of the price, it depends on the investor behavior. If the investor they buy a lot, we call it overbought. Overbought, it means that the money flow they should be out of the range. Here is the outliers. In the outliers, and if they overshow, it means they sell a lot of stock. The money flow they should be in these outliers. So in such case, we will know that the price resistance and price support. Price resistance is mean that the price cannot go up more than this level. Up to this level, they will go down. These are price resistance. And price support is mean that the price cannot lower than the support. If it's low, this one, a lot of investors they may buy to push the price to go up again. So, but here we don't have the money flow in the outlier area. So in such case, we cannot clarify the price resistance price and support price. We just have the intensive price range. Intensive price range is right this one. It's like the tentative behaviors of investor only. We cannot confirm that is surely it's clear. But we can. This one is the top, and this one is the bottom points of the money flow index. Okay, so we can have the price range here. For example, this one, the high bid price the investor they accept this one. And here, the lowest price, the customer, the investor, they think that the lowest one, this one. So it means that if the relative price is touching to the lower levels or the price support, the price in the future will be up. It's like that. Okay. Nói lại nha. Có cần nói lại không? Okay. Okay. Này, cái này là phân tích kỹ thuật, nó là cơ hội speculations là đầu cơ nghĩa là gì? Chênh lệch giá là mình ăn thôi, đúng không ạ? Thì khi mà chênh lệch giá mà mình ăn ấy, thì nghĩa là mình sẽ dựa vào trên cái trading hàng ngày để mình ra cái quyết định. Thì cái trading hàng ngày này thì nó có một cái giả định rất là rõ, đấy là mình dựa trên cái số liệu quá khứ và số liệu đấy nó sẽ lặp lại. Bởi vì nếu mà nó không lặp lại thì mình không thể dùng nó để dự báo được. Thế nên là cái đấy là nó là cái nhược điểm của phân tích kỹ thuật. Nhưng mà nếu như mình chỉ sử dụng cho speculation thì rất ok. Tức là mình chỉ tích tắc thôi mà trong cái số ngày trading. Ví dụ như là số ngày trading lý tưởng của tất cả các nhà đầu tư Việt Nam là T-3. T-3 ví dụ là như vậy. Bởi vì lúc đấy là hàng hóa tất cả tiền bạc ở đầy đủ mình mới làm được. Thế thì khi mà vậy thì cái quan trọng nhất là mình sẽ phải dự báo cái giá ở kế tiếp này. Khi dự báo ở giá kế tiếp thì khi mà người ta vẽ lên cái bảng giá thì toàn bộ cái phần của các bạn nhìn thấy từ trên này lên ấy, đó là cái tất cả các thông số nguyên thủy. Thì các bạn sẽ thấy một cái cột này là số lượng giao dịch và cái kia là giá.
Và thông thường giá thì do cái việc là cái giá mình không có một cái giá cụ thể, mình chỉ có cái giá mở cửa và đóng cửa. Còn trong cái ngày đấy thì giá nó thay đổi liên tục. Chính vì nó thay đổi liên tục như vậy, thành ra là khi mà người ta vẽ giá, người ta không vẽ được một điểm mà người ta bắt buộc phải vẽ thành một cái range, một cái range. Và vì vậy nên là ở đây người ta hay sử dụng cái biểu đồ đếm này mà mọi người nhìn thấy. Biểu đồ đếm này là biểu đồ đếm Nhật, nó có hai cái đuôi. Thế thì cái đuôi ở trên ấy là giá cao nhất, và cái đuôi ở phía dưới là giá thấp nhất. Còn cái màu xanh và cái màu đỏ là ngày giá tăng hay ngày giá giảm. Bởi vì là ngày giá tăng hay ngày giá, nếu như là màu đỏ ngày giá giảm thì nghĩa là cái giá cận trên là giá mở cửa và cái cận dưới là giá đóng cửa. Còn nếu mà là ngày xanh thì là cận dưới là ngày giá mở cửa, cận trên là giá đóng cửa. Bởi vì nó giảm nó tăng mà. Thế thì khi mà mình dự báo giá, nghĩa là mình dự báo giá ở đây này, thì quan trọng nhất là các bạn phải so xem là cái trading volume của các bạn nó có đến kỳ của nó kéo dài đến đâu, kỳ của nó kéo dài đến đâu. Thì nó muốn kỳ của nó kéo dài đến đâu, nó gọi là cycle đấy, cycle nó vào một cái chu kỳ nào chưa, thì nó sẽ phụ thuộc bởi cái số lượng giao dịch, cái khối lượng giao dịch. Khối lượng giao dịch phải đều thì lúc đấy được gọi là một chu kỳ. Bởi vì nếu mà số lượng giao dịch không đều, nó sẽ rất dễ gọi là sự hối hận của nhà đầu tư. Tức là mình bị nhá hàng ấy ạ. Tức là họ đẩy một lượng chơi rất là lớn vào để nó đẩy giá lên và nó làm cho cảm giác là thị trường ấm, nó gọi là nhá hàng đấy. Thì một cái ngày mà không có ai giao dịch cả, nó rất là ảm đạm. Tự nhiên ngày hôm đó nó khoảng độ có khoảng 20 tỷ để trading một cái, thì lập tức nó đẩy cái giá nó lên vọt luôn, và tự nhiên cái giá giao dịch của ngày hôm đó cái khối lượng giao dịch của nó cũng rất là cao. Thế nên là trong trường hợp đấy thì nó gọi là cái điểm đó, nó gọi là cái giao dịch đó gọi là bất thường. Và khi mà bất thường đấy, nó bắt buộc phải out of cái mình gọi là làm sạch số liệu ấy, mình cho nó ra ngoài. Thế nên là vậy thì tại vì nếu như mình không cho nó ra ngoài thì nó sẽ gặp phải một vấn đề là những cái nhà đầu tư non ấy, thì khi họ nhìn thấy bắt đầu khối lượng giao dịch tăng lên 1 ngày, 2 ngày thì là lập tức họ sẽ nghĩ đến cái việc là thị trường đang ấm lên, và thế là họ xông vào bỏ tiền vào. Thế thì khi mà họ xông vào bỏ tiền vào thì nó lại có thể đến ngày thứ 3 nó không lên, người ta không giao dịch nữa, giá nó rơi. Giá nó rơi thì trong trường hợp đấy giá nó rơi thì mình gọi là sự hối hận của nhà đầu tư vì thị trường quay đầu. Đấy. Nhưng mà thực ra thì không phải, đó là bởi vì là cái khối lượng giao dịch nó chưa đủ mạnh để đẩy cái giá cổ phiếu sang một cái chu kỳ mới. Nếu mà khối lượng giao dịch đủ mạnh ấy thì nó gọi là move cái period đấy, thì đủ mạnh nghĩa là gì? Là khối lượng giao dịch càng thật là nhiều và nhiều trong dài hạn nó sẽ đẩy lên. Thế thì ở cái thị trường Việt Nam thì các bạn, nếu mà các bạn mà đầu tư, các bạn mà đặt xem rất là nhiều các cái doanh nghiệp thì các bạn sẽ thấy ở Việt Nam đều gặp phải cái tình huống là như này, đỏ xanh xen kẽ, và cái thời gian đỏ và thời gian xanh khá đều nhau, nó cứ 2 đến 4 đến 3 đến 2. Điều đó có nghĩa là cái trading của mình nó thiên về trading behavior theo cái kiểu sticking thôi, tức là mình quá là speculation luôn ý, tức là như thế. Thế thì bây giờ mình quay lại cái này. Thế thì chính vì thế nên là nếu như mà mình nhìn cái dãy doanh cho cái khối lượng giao dịch chỗ này này, mình không thể ép nó vào cùng với giao dịch chỗ này được, bởi vì nó sẽ khác nhau hẳn về cái lượng giao dịch. Do đó nên mình tin tưởng rằng đây sẽ là một chu kỳ khác, không thể áp cái chu kỳ cũ được. Vì nếu mà mình áp cái chu kỳ, mọi người cần tưởng mình áp cái chu kỳ đến đây nha. Nào, mình sẽ chọn điểm cao nhất của Monday Flow Index là khi đó nhiều nhà đầu tư nhất, và mình chọn cái điểm thấp nhất là cái điểm khi đó các nhà đầu tư rời bỏ thị trường. Thì khi đó các bạn sẽ thấy cái range giá nó kinh khủng, cái range giá nó chênh lệch rất là lớn. Ví dụ như là tại cái thời điểm chắc đây cao nhất này, có thể thôi, mình cũng không sure lắm, nó vào khoảng là cái giá nó nằm chơi vơi ở đây, nếu mà đây này, nếu mà mình lấy ở đây là giá nó chơi vơi khoảng chỗ này, tức là nó khoảng 71, 72 này. Đó. Thế nhưng mà nếu mà ở cái kỳ này mà mình lấy cái điểm cao nhất ở cái kỳ này, mình căn ngược lên thì giá của mình chỗ này nó chỉ vào có khoảng là 63 thôi ạ, 63 thôi. Như vậy thì cái việc mà mình lựa chọn sai kỳ nó sẽ đến cái khung giá của mình nó sẽ rất là rộng, và khung giá rộng rất là nguy hiểm, 71 mình bảo là giá còn lên nữa, lên đến tận 71 cơ, nhưng thực chất là đúng cái kỳ hiện nay mình đang quan sát là kỳ thận trọng thì nó chỉ lên đến 63 thôi, thì nó sẽ khác hẳn đấy. Nhiều lúc mình mua 63 mình bảo vẫn thấp mà, bởi vì cái khung của nó là 71 cơ mà, nhưng mà thế là mình sẽ bị rủi ro rất là cao. Thế nên là trong trường hợp đấy, đầu tiên trước khi mình đọc bất kỳ một cái chỉ số nào, mình phải đọc đúng kỳ đã rồi tính sau. Thế thì cái đúng kỳ ở đây thì các bạn sẽ để ý những cái đường này. Cái đường này là đường range 100%. Cái ở giữa này là 80%, và ở mỗi một bên nó tương ứng với 10%. Tức là một bên đấy nó gọi là điểm, nó gọi là khu vực ngoại biên, mình bình thường làm xác suất thống kê ấy, thì nó là hai cái đuôi nhỏ xíu ấy. Tức là cái xác suất xảy ra cái đó không nhiều. Thế thì nếu mà ai mà rơi được vào cái vùng này thì siêu lãi, mua ở cái vùng thấp nhất và bán ở vùng cao nhất.
Thế nhưng mà thực ra trong thực tế rất là khó, bởi vì là không khó đạt được cái điểm đấy, là mạng điểm đấy là thông thường là thị trường nó sẽ có cái dấu hiệu là và không rõ thông tin thì nó mới hay bị như thế đâu, còn rất là khó đạt được cái điểm đó. Thế nên là nhưng mà và ở cái vùng này thì họ lại chia thành một cái đường nó gọi là đường trung gian ở giữa. Cái đường trung gian ở giữa nó giống như một cái đường là bắt đầu nó từ ở cái đằng thấp mà nó lên cao, hoặc là từ cao xuống thấp, thì cái đường trung gian ở giữa. Thế nên là nếu như các cái chỉ số này của mình nó là cái điểm ở giữa, ví dụ như là này là số ngày tăng và số ngày giảm không gần như là bằng nhau. Thế nên là đối với những cái chỗ này thì cứ từ từ rồi suy nghĩ đã, và chắc chắn là khi mà đường tăng và giảm gần như bằng nhau thì các bạn sẽ nhìn không cần phải vẽ giải Bollinger, các bạn hoàn toàn hiểu được là gì, là giá nó đi ngang. Chỉ khi nào mà gì ạ, nó rõ trend là up như thế này một cái này xong lên thì cái này chắc chắn là rất là rõ đấy, là giá nó down hẳn luôn, rất là rõ đấy, down luôn. Thế nên là nếu như mình nhìn vào cái này là mình lập tức khi mà giá nó đi ngang ấy thì cơ hội speculation là không có đâu, không có, bởi vì nó dao động ít mà. Thế nên là gần như không có, chờ mình mua xong cái thời rất là khác rồi. Đấy. Thế thì đấy là cái vậy thì thế nên là mình khi mà mình xác định được cái kỳ này rồi ấy, thì cái bắt đầu mình đọc các thông số về sau để mình có thể phân tích được cái giá ở phía trên. Cái thứ nhất là giải Bollinger là mở rộng hay là thu hẹp, là thể hiện lắc giá. Và khi mà cái giải Bollinger mà nó khép lại thì cái cơ hội speculation nó mất. Nhưng khi bắt đầu nó mở ra, nghĩa là lắc mạnh dần, thì nghĩa là cơ hội speculation là có thôi nha, còn chưa chốt, là có thôi. Có, nhưng mà speculation thì nó lại có hai dạng. Dạng thứ nhất là các bạn mua xong các bạn bán, dạng thứ hai là các bạn bán xong các bạn mua. Mình mua xong là mình bán, là khi mình mua thấp xong mình bán cao. Nhưng mà có trường hợp là gì, giá nó cao quá thì mình bán cao, mình mua thấp, bởi vì là mình bán, mình đi vay nợ, mình gọi là bán khống đó, mình đi mua mượn cái cổ phiếu của người khác mình bán, xong sau khi nào giá thấp thì mình mua vào mình trả cổ phiếu của người ta, là bán khống. Thế thì ở thị trường Việt Nam thì là sau cái đợt mà thao túng thị trường rất là căng 2004, 2005, 2006 thì là gần như là bán khống là bị cấm, không còn bán khống nữa, bị cấm. Nhưng mà ở nước ngoài thì vẫn bình thường, thoải mái, chẳng vấn đề gì cả. Thế và vậy thì các bạn là mượn của ai? Các bạn mượn của chính những cái đơn vị họ làm cái dịch vụ về trading cho mình, họ sẽ cho phép là dịch vụ, họ vừa tự doanh luôn và họ cũng phục vụ mình vừa kinh doanh mà, thì trong trường hợp đấy thì họ sẽ cho mình cái quyền được như vậy. Nào, thì đây là đầu tiên mình nhìn giải Bollinger nó khép như vậy thì điều đó có nghĩa là cái cơ hội speculation của mình nó không được tốt, và vì vậy nếu như mình đứng ở vai trò là doanh nghiệp thì đối với những cổ phiếu này mình sẽ không sử dụng nó đầu tư ngắn hạn. Thế thì đối với cả Vinamilk ấy, cái đầu tư ngắn hạn, tài chính đầu tư ngắn hạn thì họ không đầu tư stock mà họ gửi tiền tiết kiệm. Gửi tiền tiết kiệm rất nhiều, gửi tiền tiết kiệm lên đến 4.000 tỷ, 5.000 tỷ là chuyện bình thường của Vinamilk. Đấy, thì đến cái thứ hai là bắt đầu vậy thì mình biết là cơ hội nó ít rồi, nhưng mà cơ hội này dù nó ít mà nếu mà mình xem là khung giá của nó vẫn hấp dẫn thì trong trường hợp đấy mình vẫn ok. Thế thì khung giá hấp dẫn hay không, bắt đầu các bạn bắt đầu đọc ở phía dưới này. Thứ nhất là MACD là đường nó gọi là chênh lệch của hai trung bình trượt. Trung bình trượt là ví dụ trung bình trượt 12 ngày nhé, là từ ngày hôm nay họ tính về là trung bình của 12 ngày. Ngày hôm qua thì lại cộng tiếp 12 ngày kế tiếp, ngày hôm kia lại cộng 12 ngày kế tiếp. Nó gọi là trung bình trượt, nghĩa là tại sao nó không làm trung bình bình thường, giá nó lắc như thế này mà làm các bạn làm trung bình cộng bình thường, nó là một đường thẳng này luôn, thì nó sẽ không match vào được cái xu hướng giá. Thế nên nó bắt buộc phải trung bình trượt, nó cứ trượt từng khúc một, thì nó làm cho cái đường trung bình nó gần với cái đường thực tế nhất, và khi đó thì mình thấy được cái tendency rất là rõ. Thế nên là bắt buộc phải sử dụng trung bình trượt. Thế thì khi mà dùng trung bình trượt thì mình lại có hai trung bình trượt. Ở đây là mô hình này là vẫn là cái khi mà cái module này họ đang vẫn để dòng định theo cái chuẩn quốc tế là sử dụng 12-26 ngày là theo chuẩn của Mỹ. Thế nhưng mà ở Việt Nam mình thì khi sinh viên đọc, sinh viên là phải rút ngắn cái đó xuống, tại vì ở Việt Nam thì cái độ fluctuate, độ thay đổi hoặc độ mình gọi là trading theo chu kỳ ngắn ấy, nó rất là nhiều, thì người ta có thể rút ngắn nó xuống, ví dụ như là 6-12 vẫn được. Thế nhưng mà bản chất thì nó không thay đổi, bản chất của nó vẫn là trung bình trượt của hai kỳ, một kỳ là 12 ngày và một kỳ 26 ngày. Vậy thì nếu mà kỳ 12 ngày, trung bình trượt của 12 ngày mà nó lớn hơn của 26 ngày thì cái đường trung bình trượt của đường 12 nó sẽ nằm ở phía trên và 26 nó nằm ở dưới. Nếu mà trung bình của 12 ngày mà nó lại thấp hơn 26 ngày thì nghĩa là trung bình trượt 12 nằm dưới, 26 ngày nằm trên. Vậy thì nếu như 12 ngày mà nó lớn hơn thì điều đó có nghĩa là giá đang tăng, đúng không ạ? Còn nếu mà 12 ngày mà nhỏ hơn thì giá đang giảm. Thế nên là dấu hiệu của nó đơn giản như vậy. Thế thì cái đường MACD nó là một cái đường mà nó xác định hai cái trends mà đuổi nhau.
để nó thấy được cái dấu hiệu là có thể là sẽ gì ạ, là đang chuẩn bị giảm kia, đang chuẩn bị tăng kia. Và vì vậy nên nó mới là cái đường mà để xác định những dấu hiệu mua và dấu hiệu bán. Nếu như là đang giảm, đang tăng này, tăng lại tăng lên này, tăng mà đang tăng nó go up một cái thì cái điểm này là đang tăng, nghĩa là mình sẽ gì ạ, mua vào. Còn đang tăng mà bắt đầu có xu hướng giảm thì nghĩa là bán ra, nghĩa là nó không tăng được nữa đâu, bán ra. Thế nên là cái hai cái đường này nó cứ đuổi nhau để nó sẽ bị điểm mua vào bán ra thì nó đuổi lẫn nhau. Thế nhưng mà bao giờ như thế nhá, là cái này nó có độ trễ, bởi vì là nó là dấu hiệu mà nó phải gọi là signal không? Nó là dấu hiệu. Thế và nó lại là dựa trên của 12 ngày trước đó. Thành ra là các bạn sẽ nhìn thấy là cái dấu hiệu này thì thông thường ấy, nó sẽ sớm trước khoảng 1 ngày. Nó sớm nhưng mà nó trễ, xin lỗi. Nó sẽ sớm trước 1 ngày để cho các bạn có thể dự đoán được. Đấy, thì đấy là cái MACD. Và MACD tiếng Anh của nó là Moving Average Conversion and Detergence, là lồi lõm. Money Flow Index, nếu mà go up là gì, nhà đầu tư bỏ tiền vào, go down là nhà đầu tư xuất tiền ra. Thế thì ở đây bình thường khi mà mình nhìn nhá, vậy thì cái đỉnh cao nhất mà người ta bỏ hết tiền vào thì đấy là giá cao nhất người ta chấp nhận, đúng không ạ? Tức là và khi đó thì người ta sẽ không thể trụ được nữa mà người ta xả hàng, thì nghĩa là giá đấy là giá cao nhất. Còn vậy khi mà người ta xả hàng đến hết rồi thì đấy là giá thấp nhất, bởi vì tất cả mọi người đều bán ra thì giá đấy là giá thấp nhất. Thế nên là người ta luôn nhìn vào cái đỉnh của cái đường Money Flow Index để người ta xác định cái khung giá này, gọi là giá kháng cự, giá hỗ trợ, price resistance với cả resistance price và support price đó. Thế thì khi mà vấn đề là, nhưng mà ở đây á, khi mà mình không, nó đang nằm trong cái vùng này là cái vùng mà nó gọi là normal case, thì trong trường hợp đấy mình không nhìn thấy cái khung giá cao nhất giống như của sức căng ở ngoài ấy, tức là nó phải vượt lên 2 điểm outliers thì là còn là không thể chịu được nữa, phải xuống, mà không thể chịu được nữa phải lên, thì mình không xác định được, bởi vì trong cái kỳ này của mình ấy, nó không có cái giá trị money flow đấy, nó nằm ở hai cái outlier, khung khảo outlier này. Thế nên là nó chỉ có đây và đây thôi, đây và đây. Thế thì trong trường hợp đấy của mình ấy, thì đây mình cần gọi là tentative, bởi vì về mặt nguyên tắc mình vẫn phải vẽ hai cái đường giá kẻ. Thế nó chỉ là dự báo, mình gọi là tạm tính là như thế, tentative price range. Rồi và nếu mà mình căn ở trên cái chỗ này thì mình sẽ thấy là ví dụ như căn ở cái điểm này thì nó sẽ tương ứng với giá là 67 cái giá ở đây này. Giá ở chỗ này là giá là 68, tức là nó ở khoảng 68 rưỡi. Và thấp nhất ở đây thì nó sẽ vào khoảng là 66, 68 và 66,7, nghĩa là chưa check được 2.000. Thì đấy là cái như vậy là, và ở đây mình sẽ nhìn thấy cái đường relative strength index nó có đường lờ như thế này, nghĩa là nó sẽ không lên và không xuống. Như vậy tạm thời là cái khung giá mình được chấp nhận nó chỉ từ 66.7 cho đến 68.1 thôi, nó sẽ không ra khỏi khu vực đó được. Thế nên là đối với cả thực ra đối với VW thì không speculation được. VW nó gặp một lúc chip, ít có cơ hội speculation lắm. Nếu mà đã gọi là speculation thì phải chơi cái loại Ricky, là cái loại nó lắc rất là mạnh, độ standard deviation rất là lớn, thì trong trường hợp đấy mình mới có thể chơi được. Thì đấy là cái phân tích kỹ thuật, thì mình sẽ nốt ra cho mọi người dễ tưởng tượng ha. Ok, đấy là cái, còn mua bán bao nhiêu thì tùy túi tiền nha. Ở đây mình sẽ nốt lại, tại vì lớp mình sẽ có nhiều bạn. Đây mình sẽ có cái này là TA Technical Analysis. Đây thì các mình sẽ nốt ở đây cho mọi người ha. Đầu tiên là giải Bollinger, giải Bollinger nhá, giải Bollinger này là nó thể hiện reflex cái price movement fluctuation. Thế nên là opening thì có nghĩa là gì, là more fluctuated. Còn nếu mà closing narrow down.
situation. Thế thì khi mà opening này thì lúc này mình ở đây quan trọng nhất là lúc này mình mới có cái speculation opportunity. Speculation opportunity. Okay. Đấy là cái đầu tiên mà mình nhìn có giải Bollinger. Thế thì nếu như mình chỉ giải tiền vào giải Bollinger thôi thì mọi người sẽ nhìn tiếp là nếu mà cái current price của mình mà nó in the lower boundary thì trong trường hợp đấy mình hoàn toàn có thể buy được. Còn nếu mà current price is the upper boundary ở cái cận ở phía trên ạ, thì trong trường hợp đấy thì mình nên sell. Đấy là nếu như mình hoàn toàn là thuần túy liên quan tới việc là speculation. Còn bắt đầu mình sẽ phải kết hợp với cả các loại khác, đúng không? Kết hợp với loại khác. Loại thứ hai của mình là MACD. MACD nó được tính bằng là MA của 12 ngày mà nó trừ đi MA của 26 ngày. Đây là mình đọc ở trên cái dữ liệu của trên cái phần mềm, chứ còn bình thường mình hoàn toàn có thể điều chỉnh xuống 12 và 26. Nếu như mà MA 12 mà nó tiến đến nó tiến đến bằng em, sau đó là nó lớn hơn cái MA 26 ngày thì điều đấy có nghĩa là gì? Đấy có nghĩa là lớn hơn, nghĩa là nó mình gọi là price go up. Và trong trường hợp đấy mình là buy signal. Đó. Và nếu như mà MA 12 của mình mà nó tiến đến bằng nhưng mà nó lại nhỏ hơn, nghĩa là nó không xuống dưới của MA 26 ngày thì trong trường hợp đấy là price go down, và khi đó mình cái này gọi là selling signal. Đó là cái lời thứ hai của MACD. Cái thứ ba là mình sẽ có là money flow index. Money flow index thì nó là cái tendency of the investor to go in or go out the market. Thế mình sẽ có là nếu mà MIE go up thì điều đó có nghĩa là investor go in. Còn nếu mà FI go out, go down thì mình sẽ có là investor go out, ra ngoài, đúng không ạ? Và cái quan trọng là nếu mà FSI is move up to the upper boundary thì khi mà nó go up như thế thì nó sẽ chính là cái kiểu mà nó gọi là mua quá, overbound. Và nếu như overbound thì mình sẽ có cái hiện tượng xảy ra là gì? Là trading price thì nó sẽ bằng với cả cái resistance price. Là cận trên của giá. Và nếu mà money flow index của mình nó mà move down to lower boundary thì khi đó mình sẽ có cái này là oversold, bán quá. Oversold, bán quá thì mình sẽ có cái trading price ở thời điểm này nó sẽ bằng là supporting price. Đấy là money flow index. Và vì vậy nên là cái quan trọng nhất ở đây này, đó là mọi người cần phải xem xét xem là in the future thì cái future thì mình sẽ có cái trading price is no
gần với cả cái resistance or support in price. Đấy, mình quan trọng là vấn đề như thế, bởi vì nếu mà nó gần với cả cái resistance á, thì mình sẽ phải chuẩn bị bán. Resistance thì mình sẽ phải chuẩn bị bán. Thế là nếu mà support thì mình sẽ chuẩn bị mua. Đấy là cái mà mình lưu ý ha. Nếu mà nó near cái mình không biết nếu may là có bạn không ở đây near resistance thì khi đó mình sẽ near resistance thì mình sẽ bán sell, và nếu là near cái support thì lúc này hoàn toàn mình nên mua vào. Nhưng mà nhớ là như thế này này, mình sẽ gặp phải một vấn đề, đó là vấn đề chuyển kỳ. The period change or not. Bởi vì như này, khi mà nếu như mà khối lượng giao dịch của mình nó rất mạnh và nó mạnh đủ để có thể đẩy cái chu kỳ, thì khi đó resistance ấy nó lại biến thành giá gì ạ? Giá cận trên lại biến thành giá cận dưới. Up, đúng không ạ? Còn nếu mà cái khối lượng giao dịch nó cực kỳ tệ, nó cứ rơi tiếp, thì trong trường hợp đấy giá ở cận dưới thì lại là resistance. Thế nên là mọi người hết sức để ý trade on loss thì nhớ là mình ở đây mình sẽ observe cái trading volume. Trading volume. Đây mình sẽ mình tưởng tượng là nó như thế này. Mình đang ở cái này, đó là cái giá. Nhưng nếu như khối lượng giao dịch nó tăng liên tục, đây là khối lượng giao dịch nó tăng liên tục, thì kỳ của mình nó có thể là kỳ này. Nó sẽ chuyển sang một cái kỳ mới. Tại vì lúc đó thị trường chuyển kỳ, nên là cái chuyện là trên một cái biểu đồ của mình là mình vẽ nó có thành từng khúc là chuyện đấy bình thường. Đấy. Và nó cũng có thể xảy ra cái hiện tượng là gì? Là nó lại chuyển xuống dưới. Thì khi đó cái giá này của mình đang là support, thì tự nhiên sang bên này nó lại là resistance. Và tương tự bên này resistance thì lại là support. Thế nên là hoặc vào xuống đây hoặc là chuyển kỳ xuống đây. Thì cái này là cái mà mình hết sức thận trọng khi mà mình nhìn. Tại vì cái đường money flow index là nó rất rõ, khi mà nó sẽ chạm hai cái ngưỡng đó và chạm hai cái ngưỡng online hơn đấy, thì luôn luôn phải đặt câu hỏi là có quay lại không? Quay lại kỳ không? Tức là phát hiện ra là ôi mình bán quá rồi, mình mua quá rồi, mình vào vùng bán quá, mình mua quá rồi, vậy thì có quay lại không? Thì nó sẽ xuất hiện là gọi là sự hối hận của nhà đầu tư. Tức là nghĩ rằng nó lên nhưng nó xuống, và nghĩ rằng nó xuống nhưng nó lên, bởi vì là nó chạm cận rồi nó quay lại. Thế nhưng mà nếu như mà lại vẫn tiếp tục nó lên thật thì trong trường hợp đấy ngon, đúng không ạ? Nó gọi là trường hợp đấy rất là ngon. Thế nên là luôn luôn ở cái phần kế tiếp các bạn sẽ phải nhìn cái phần ở đây là cái phần trading volume để các bạn dự báo. Bởi vì nếu mà ai cũng dự báo, mọi mình gọi là mình hơn người ta một chút là mình có học cái đó rồi thôi. Chứ còn trong thực tế mà ai mà cũng đoán được tất cả những cái điểm ROI ở đấy thì luôn luôn lớn. Ví dụ như nhà mình có những lúc mà mình mất 65%, mình chơi OTC mình mất 65%, nhưng mà có những lúc là mình chơi trading mình lãi 250%. Như là năm 2007 là mình lãi 250%. Nhưng mà năm 2006 cuối 2005 đầu 2006 mình mất 65% thì mình chơi OTC. Thế nên là nếu mà nói thế thôi, chứ còn cái việc lúc đấy nó rất là nhạy cảm, tức là cái khả năng của mình tại cái thời điểm đấy có thể mình sketch được cái đó. Nhưng mà tất nhiên là nếu mà mình quan sát tốt hơn, nhưng mà mình bị một cái là cái lúc mà mình chơi OTC ấy, là nó không có biểu đồ để mình dự án. OTC thì không thể biết đi đâu được, đúng không? Thế là ông xã ở Mỹ là cứ gọi liên tục còn hàng không bán đi, mình giấu mà, cái đó mình chơi riêng mình âm thầm mình bảo không còn hàng nữa. Ông bảo phải xả, lần này là phải xả hết chưa không gì đâu mà phải xả. Lúc đó là mình mất đúng là 65% con ô tô, đấy là tiền riêng ô tô của mình xong là cuối cùng cầm 4 cái bánh im như thóc, không nói một câu nào luôn. Mà đấy là tiền bố cho đấy, tiền bố cho để mua ô tô. Đấy là đến tận bây giờ thì sau khi mà mình recover mình trả được cái chỗ đấy rồi, để lại thì mình không mua ô tô nữa, để lại. Đi nhờ ông ấy có xe tội gì mình mua, đúng không? Money flow index là thế là chỉ nên cái money flow index nó cực kỳ hay luôn ấy, cực kỳ hay. Người ta nhìn vào nó và nhìn MACD thực ra là đúng rồi. Thế nhưng mà tại vì sao mình vẫn phải sử dụng cái relative
Strength Index. Relative Strength Index thì nó sẽ đo bằng là cái price của cái nó gọi là number of increasing day và chia cho cái number of decreasing day. Đấy, nó là như thế. Thành ra là nếu như cái đường này của mình mà nó đi ngang ấy, là gần như là giá nó không rõ cái intention. Nếu mà RSI của mình ấy, how to say RSI is stable and fluctuate slightly in the middle line. Thì trong trường hợp đấy mọi người nhớ là mình gần như là gì? Mình phải wait and see more clear, more see clearer signal. Price movement. Thế nên là đối với cái trường hợp này là gần như là thôi mình cứ im dọc, nó cứ lắc qua và lắc lại cái trường hợp này. Thế nên là nếu như bình thường khi mà mình nhìn những cái hiện tượng như này á, mình chỉ sau khi mình thấy có đây nhá, mình thấy ở đây là nó có cái dấu hiệu là cái dấu hiệu này là dấu hiệu bán và nó đã qua rồi. Sold. Nó qua rồi và mọi người sẽ nhìn thấy hai cái đường ở đây, nó zoom kỹ hơn kẹo nữa đây. Đây. Mọi người sẽ nhìn thấy là hai cái đường money flow index của mình á, không phải mà hai đường MACD của mình á, nó đã tách ra rồi, nghĩa là gần như mình không có một cái gì có thể tính được nữa rồi. Thì trong trường hợp đấy mình wait and see. Nhưng mà nếu như mình nhìn tiếp ở trên này cái giải Bollinger thì mình lại nhìn thấy là gì? Cái giải Bollinger nó lại có cái hiện tượng này. Cái giải Bollinger của mình nó lại có cái hiện tượng là cái giá này nó đang nằm ở cận dưới của giải Bollinger. Thế nên là bình thường mình bảo là có thể bắt đầu mua vào rồi, đúng không? Có thể mua vào rồi. Tuy nhiên là mua vào rồi mà hành vi của nhà đầu tư chưa rõ và mình lại có là gì ạ? Độ lắc giá nó chưa rõ. Thế nên là thực ra trong trường hợp này mình phải từ từ mình chờ lại, bởi vì có thể nó sẽ tiếp tục giảm tiếp. Mà đường giải Bollinger ấy, cái biên của đường giải Bollinger nó không phải là một cái biên cứng, nó là một cái biên mà thể hiện ra cái giá nó lắc thôi. Giá nó lắc to nó lại mở, nó lắc nhỏ đấy, thế nên là nó không phải biên cứng. Nó chỉ cho mình thấy là giá này là bắt đầu là xuống thấp và xuống thấp ở cái mức có thể xem xét được. Tuy nhiên là do cái gì ạ? Bây giờ các nhà đầu tư bắt đầu vào rồi. Nếu mà liều thì cũng chơi được, nhưng mà nhà đầu tư đang ở cái cận, nó chưa ở cái điểm giữa, nên là cứ suy nghĩ vì cái cận này đang là cận 39.06, nghĩa là nó còn dưới. Bình thường chỗ này nó phải, chỗ này là 80, nếu như chỗ này là 80 thì ở cái chỗ này nó phải là gần 50. Gần 50 thì 39 nữa là nó khác thêm 11 nữa. Nghĩa là nó ở phía dưới của cái đường trung bình, nên là nó cũng không phải là một cái dấu hiệu tốt để cho mình nhìn. Và mình lại có cái đường là đường dấu hiệu giá lắc ngày tăng ngày giảm, nó cũng là cái điểm giữa. Tính trong suốt cái kỳ mình đang quan sát này, chỗ này là có 12, 13. Đây là tháng 12, nghĩa là trong vòng đến ngày giao dịch ra ngay. Trong vòng bao nhiêu đến cái chỗ này của mình là 3 tuần giao dịch mà nó có lùng bùng ở đoạn giữa như thế này thì thôi tốt nhất là gì? Wait and see. Thì đó là cái mà phân tích kỹ thuật cơ bản, mình chỉ cần đến thế này là mình có thể ra được rồi. Chứ còn nếu mà mọi người hỏi là phân tích kỹ thuật thế nào, nó gần hơn 300 chỉ số. Thì nó là do kiểu mình cứ thích vẽ thêm thì mình vẽ thôi. Ví dụ như là ở đây mình vẽ này, ví dụ như ở đây mình sẽ vẽ. Nếu như ban nãy mình vẽ ở đây mình sẽ có một cái cận giá kẹp từ đây này. Xong rồi mình sẽ có giá kẹp mà đến đây này, đây là một loại giá, mình cứ thế mình vẽ thôi. Tiếp tục ví dụ như ở đây mình sẽ có cái giá cận của mình nó là ở đây này. Và cái giá thấp của mình nó là ở đây này, kẹp giá, tức là do mình vẽ thôi mà. Và mình ở đây mình nó sẽ có cái đường xu hướng là mình thấy có cái hiện tượng này và hiện tượng này, nghĩa là hiện tượng vai bò người ta hết một chu kỳ, gần như hết một chu kỳ. Thì trong trường hợp đấy là hình chữ M nó sẽ
số nó tăng nó nhiều hay là ít là do cái việc là mình có vẽ thêm hay không không ảnh hưởng gì cả. Nhiều nó cũng nhiều lắm, nó gần 300, tuy nhiên là mình thấy là sinh viên với cả là mình đi giao dịch cũng là từ 40 lại là tạo ổn. Còn ở trên thị trường của Việt Nam thì tốt nhất là bất kỳ một cái mã nào khi mà mình muốn giao dịch ý, thì mình nên chia cái tài khoản cái mã đấy cứ làm đôi, tức là nhà hàng dần dần hoặc là mua vào dần dần để mình có thể đảo chiều được. Đấy, thì mình gọi là giao dịch hai hướng trên cùng một cái danh mục của mình ấy, thì nó sẽ ổn. Nhưng mà như thế nghĩa là tiền cũng phải nhiều, tiền khá là phải nhiều. Nhưng mà bây giờ mình hết tiền rồi mình không chơi nữa, mình ngồi mình đấy phải đau đầu, mình không chơi nữa. Bây giờ không chơi, mình chơi cái này nó rủi ro quá, không chơi nữa. Sau khi ông xã nhà mình, ông ấy lại bắt đầu mang cái lý thuyết Mỹ của ông ấy về, ông ấy chơi. Lý thuyết Mỹ là gì? Thị trường này nó có thông tin như thế nào thì theo đúng phân tích kỹ thuật mà ra, sai. Bởi vì bản chất là tất cả những cái giao dịch này của Việt Nam mình ấy, luôn luôn khi các bạn nhìn các con số giao dịch trong đầu các bạn thì luôn luôn có là liar. Tức là chia tính rất nhiều luôn, chia tính rất là nhiều. Nên là bác ấy bị là đầu tiên là bác bị sốc về cái vụ là đem kiến thức ở bên kia về, bác ấy đầu tư ở bên này một phát. Cái thứ hai là bác ấy, cái lý thuyết thứ hai của Mỹ đó là lý thuyết là sử dụng các cái công cụ derivative để phòng vệ, sử dụng option, rồi là sử dụng ở Việt Nam mình thì chỉ có option thôi, còn ở nước ngoài nó có cả future, có cả forward. Đấy, nhưng mà bác ấy dùng option, đấy là cái quyền ấy, thì bác ấy giao dịch quyền, nhưng mà giao dịch quyền xong thì bác ấy lỗ kinh khủng, bởi vì là nhà đầu tư Việt Nam không chơi quyền, chơi là chơi luôn, chẳng có quyền biết gì cả. Thế nên là khi mà bác ấy mua quyền ấy thì khi mà cái quyền nó càng về cái lúc đáo hạn thì giá nó càng giảm. Thế là bác ấy cũng bị mất, nếu mà bác ấy giao dịch quyền bác ấy cũng mất khoảng 30%. Sau khi một vài lần mất rồi bác ấy đồng văn chán, bây giờ bác ấy quay lại, bác ấy chuyển sang bác ấy phân tích về vàng. Thì các bạn biết là cái gì có chỉ số thì cái cách phân tích giống hệt nhau. Như vậy là các bạn hoàn toàn có thể sử dụng nó để các bạn phân tích thị trường vàng. Nếu mà các bạn sẽ là mình gọi là kinh doanh vàng nguyên liệu, mình sử dụng Kiko mình phân tích. Mà forex các bạn có thể sử dụng forex được. Đấy, forex. Tuy nhiên là ở forex của nước ngoài thì các bạn có thể forex ở nước ngoài thì nó lại không, nhưng mà các bạn nếu mà các bạn có thể giao dịch forex ở nước ngoài thì ok, nhưng mà nhớ là khi mà mình giao dịch ở nước ngoài thì không ai bảo vệ quyền lợi cho mình. Thế đâu, còn giao dịch forex ở trong nước không dùng được đâu ạ, không dùng được, bởi vì nó làm sao, bởi vì là cái bản thân cái tỷ giá ấy, mà hệ thống ngân hàng thương mại đưa ra ấy, là cái tỷ giá nó không đúng rồi, nó không đúng. Tức là nó là cái tỷ giá công bố để đảm bảo là gần như kiểu mình trấn an, và nó sử dụng là một cái thang đo để mình tính các cái thông số về tài khoản quốc gia. Chứ còn nếu mà đúng trong giao dịch bình thường á, là các bạn khi mà các bạn có những cái nhu cầu về ngoại tệ và các bạn có đủ quyền để mua bán ngoại tệ thì các bạn bắt buộc phải thương thảo theo món, và có những cái món rất là lớn ấy, thì cái tỷ giá nó khác hẳn. Thế nên là mình bình thường có mỗi một cái hộ chiếu đem ra mua 5.000 thì thôi, nó cứ theo cái công bố thì ok. Thế nhưng mà nếu mà bình thường trading nó khác rất là nhiều, nên là cái tỷ giá này nó sẽ không đúng. Và khi mà chính phủ Việt Nam của mình mà mình thu chi mà nó không ổn ý, thu chi mà nó không ổn, GDP nó không ổn, thì chính phủ với cái việc mà mình điều phối cái lượng tiền Việt Nam là rất dễ mà dễ, thì khi đó nó sẽ một cực kỳ nghiêm trọng tỷ giá. Thế nên là ở Việt Nam nếu mà các bạn muốn đầu cơ tỷ giá thì các bạn sẽ chỉ đầu cơ theo mùa thôi. Ví dụ như là bao giờ cũng thế, khoảng tháng 12 này thì trước đây thì là nếu mà trước đây thì tháng 12 là cái tháng vàng để mọi người có thể cân nhắc là tháng 1 bắt đầu mọi người mua vàng, bởi vì lúc đó là cái kiều hối rất là nhiều, để nó rất là rẻ. Tuy nhiên là bây giờ nó lại gặp phải vấn đề là cái nhu cầu có nhu cầu ngoại tệ tháng 1 và nhu cầu ngoại tệ tháng 8 là cực cao, thì nó đẩy tỷ giá nó phải chênh cỡ tầm khoảng 5%. Thế nên là, nhưng mà về mặt bản chất ấy, thì nếu mà các bạn đầu tư cái đồng đô la ấy, thì các bạn trung bình luôn luôn được 5% một năm, nhưng mà gửi tiết kiệm thì là 0%, nhưng mà chênh tỷ giá là 5%. Thế nên là nếu mà mình có tiền mặt mà mình gửi tiền ngân hàng để 5% thì tốt hơn là mình dùng đô, mình để đô tốt hơn. Thì đấy là cái mà các bạn có thể suy nghĩ. Thế còn nếu mà theo phân tích kỹ thuật đối với cả thị trường vàng thì hiện nay thị trường vàng với phân tích kỹ thuật là nhìn rất là rõ cái chu kỳ luôn, và hoàn toàn có thể tự tin mà khẳng định rằng 10 năm không phải nghĩ, chắc chắn luôn.
Còn bất động sản ở Việt Nam mình thì trông thế thôi, nhưng bất động sản do cái đặc tính của mình, bất động sản mình không có chỉ số nhé, vì mình không có thị trường bất động sản, mình không có thị trường bất động sản. Thế nên là thị trường mà thế nên là bất động sản thì bây giờ hoàn do nó không có thị trường để mình phân tích cái chỉ số như này như ở nước ngoài. Thì trong trường hợp đấy thì bọn mình gọi là đầu tư theo chỉ số, tức là mình đầu tư của các công ty bất động sản dựa trên chỉ số mình đầu tư. Tuy nhiên là bất động sản mà gặp phải mấy bác như bạn Thịnh Phát thì cái Tân Hoàng Minh mình chết. Thế nên là đấy không phải là cái giải pháp tốt nhất. Thế thì hiện nay theo cái xu hướng của đầu tư bất động sản thì tốt nhất hiện nay lại là mua đồ nội đô. Nội đô bây giờ là giá gần trong vòng 5 năm trở lại đây, 10 năm trở lại đây là không tăng, tăng rất thấp. Nhưng trong khi đó thì mọi người lại có xu hướng là mọi người lại mua ở những cái khu mới khu có vẻ là nó gọi là xanh chảnh hơn, ví dụ là như thế. Tuy nhiên là kéo theo nó thì các cái chi phí mà mình nuôi nó và cái khả năng khai thác nó rất là kém. Thế nên là khi mà mình đầu tư bất động sản thì mình có hai nguồn thứ nhất là khai thác, nguồn thứ hai là ăn chênh lệch giá. Thì nếu mà đã xác định là đầu tư đến khu vực đó thì phải là những khu vực có thể chênh lệch được giá, còn nếu không thì thôi. Còn nếu mà nội đô thì bây giờ mọi người sẽ thấy là nội đô thì nó sẽ thiên về khai thác. Và đặc biệt là ở ví dụ như Quế Hoa này đẹp như tranh ấy, nhưng mà trong 10 năm trở lại đây mãi nó mới tăng được từ 130 triệu lên 150 triệu. Và nó vẫn rất là rẻ, 150 triệu rất là rẻ luôn đấy. Mà thế nên là đợt này là gần như là các đại gia vào đây họ mua 2-3 căn, xong họ sale apartment rất là nhiều. Bên mạng bên nhà cô rất là nhiều. Và apartment rất là xa luôn á. Thế nên là mình có rất nhiều các cái option để mà mình đầu tư mà. Đây là option thứ nhất là speculation. Nhưng mà thực sự là mình dạy thôi, nhưng mà mình không đầu tư đâu, không đầu tư đâu. Để nó kinh khủng quá, nó rơi tiền kinh khủng quá. Ok, đấy là technical analysis. Mọi người nghỉ tí ạ. Thế nên tớ bảo là làm sao mà chạy được hết tất cả các đầu tư, là hy vọng ngày hôm nay chạy được, nhưng mà chưa chắc chạy